chớ chấp thủ bậc cực hỷ, chớ chấp thủ bậc ly cấu, bậc phát quang, bậc diệm tuệ, bậc cực nan thắng, bậc hiện tiền, bậc viễn hành, bậc bất động, bậc thiện tuệ, bậc pháp vân, chớ chấp thủ năm loại mắt, chớ chấp thủ sáu phép thần thông, chớ chấp thủ mười lực Phật, chớ chấp thủ bốn điều không sợ, bốn sự hiểu biết thông suốt, đại từ, đại bi, đại hỷ, đại xả, mười tám pháp Phật bất cộng, chớ chấp thủ ba mươi hai tướng đại sĩ, chớ chấp thủ tám mươi vẻ đẹp phụ thuộc chớ chấp thủ pháp không quên mất, chớ chấp thủ tánh luôn luôn xả, chớ chấp thủ trí nhất thiết, chớ chấp thủ trí đạo tướng, trí nhất thiết tướng, chớ chấp thủ quả dự lưu, chớ chấp thủ quả nhất lai, bất hoàn, a-la-hán, quả vị độc giác, chớ chấp thủ tất cả hạnh đại Bồ Tát, chớ chấp thủ quả vị giác ngộ cao tột của chư Phật, chớ chấp thủ pháp thế gian, chớ chấp thủ pháp xuất thế chớ chấp thủ pháp hữu lậu chớ chấp thủ pháp vô lậu chớ chấp thủ pháp hữu vi chớ chấp thủ pháp vô vi